chỉ ra ở trong Cựu Ước. Someone please read this passage, Exodus 34:5-8. Xin nhờ một người đọc dùm trong Xuất Ai-cập ký đoạn 34 câu 5 đến câu 8. Xuất Ai-cập ký đoạn 34 câu 5 đến câu 8. Đức Giê-hô-va ngự xuống trong đám mây. Yeah. Đoạn 34 câu 5 đến câu 8. 5 câu 8. Để không có Okay, someone got that? Thank you. Yeah. Xin mời đọc dùm. Đức Giê-hô-va ngự xuống trong đám mây, đứng gần bên Môi-se và hô danh Giê-hô-va, Ngài đi ngang qua mặt người. Hô rằng Giê-hô-va là Đức Chúa Trời nhân từ cung khóc, chậm đấu giận, đầy dẫy ơn huệ và thành thực, ban ơn đến ngàn đời, tháo nhiều dân ác tội trong và tội trọng và tội lỗi, nhưng chẳng kẻ có tội là vô tội và nhân tội tổ phụ hoặc đến con cháu trải 3-4 đời. Môi-se cúi đầu xuống đất và thờ lại mà thưa rằng: Lạy Chúa, nếu tôi được ơn trước mặt Chúa, xin hãy đi của chúng tôi, vì dân này là một dân cứng cổ. Xin hãy tha sự dân ác cùng tội lỗi và nhận chúng tôi làm cơ nghiệp của Chúa. Amen. Notice this is the name that the Lord called himself. It says he called out his own name, the Lord. Yeah. Chúng ta thấy ở đây Môi-se đã kêu hô chính danh của Chúa. And he said, I am the God of compassion and mercy. Và chúng ta lưu ý ở đây là chính Ngài kêu danh của Ngài ra là Giê-hô-va là Đức Chúa Trời nhân từ thương xót. Slow to anger, he's long nosed. Ngài chậm nóng giận, Ngài có một cái độ mũi dài. Filled with unfailing love and faithfulness. Ngài đầy dẫy tình yêu không hề thay đổi và đầy dẫy lòng thành thật. Lavishing unfailing love on 1,000 generations. Nói Ngài tuôn đổ tình yêu ban ơn, tình yêu không hề thay đổi của Ngài trên ngàn đời, trên ngàn thế. The word here, lavish, is an interesting word. Và cái chữ ở đây là Ngài ban ơn đó, cái chữ ban ơn này là một cái từ ngữ rất là lạ lùng. Maybe our brother here is thirsty Có thể anh em này là đang khát nước and he'd like to have a drink. và muốn được uống nước. Would you like to drink? Anh có muốn uống nước không? Oh, have a drink. Giờ uống nước đi. All he wants is one mouthful, but we give him 4 bottles. Là anh em chúng ta chỉ có một cái miệng thôi, nhưng mà chúng ta cho anh đến 4 chai nước luôn. This is like the word that you hear, God gives us more than enough. Đây giống như cái từ ngữ mà chúng ta nói Đức Chúa Trời này ban ơn cho chúng ta hơn là điều chúng ta cần nữa. It's like if you lit a matchstick Giống như bạn đốt lên một que diêm and your match is lighting, thì dán đen ánh ra lửa nó lên. you can blow it out, Bạn có thể thổi đi, you can put it out, bạn có thể là dần nó tắt đi, maybe a little bit of water. nhưng mà rồi bỏ thêm tí nước vào. But could you imagine Nhưng bạn có thể tưởng tượng rằng if we got all of the water off the earth nếu chúng ta thâu hết lại các nước mà có ở trên đất này and poured it on this one match to put it out? và đổ lên cái ngọn diêm này để cho nó tắt đi, Too much? có phải nhiều quá không? Yeah. Quá nhiều. That's the love of God. Tình yêu của Chúa đầy tràn như vậy, So much. vô cùng nhiều như vậy, Over and over and over and over. So full. tuôn đổ trên chúng ta rất tràn đầy như vậy. But we think that God's just got a little bit of love. Nhưng mà chúng ta lại tưởng rằng Chúa chỉ có một chút tình yêu thôi. God is love. Đức Chúa Trời là tình yêu thương. This is the God of the Old Testament. Đây là Đức Chúa Trời trong Cựu Ước. That some think He's just angry and judgmental. Chứ không phải Ngài chỉ là một Đức Chúa Trời hay nóng giận, hay đoán phạt. God does not change. Đức Chúa Trời này không hề thay đổi.
So notice it says for 1,000 generations. Nên chúng ta lưu ý ở đây thấy rằng Ngài ban ơn, Ngài ban tình yêu ân huệ này cho đến ngàn đời, hàng ngàn thế hệ. Yeah, that's a long time. Đó là một thời gian rất dài. In my family, since I became a Christian, Và trong gia đình của chúng tôi từ khi tôi trở thành Cơ đốc nhân, there's me and my wife, lúc đầu có tôi và vợ tôi, our children, con cái chúng tôi, and our grandchildren. Only 3 generations. rồi cháu chúng tôi, bây giờ mới có 3 đời thôi. Never ever give up of praying for your family. Chúng ta đừng bao giờ bỏ cuộc và trong việc cầu thay cho gia đình của mình. Since we become Christians, we continue to pray for our family. Và từ khi chúng tôi trở thành Cơ đốc nhân, chúng tôi cứ tiếp tục cầu nguyện cho gia đình của mình. And remember last time I was here, I told you about my brother-in-law that made his peace with God. Và chúng ta nhớ lần trước khi tôi đến đây, tôi đã nói về người anh của tôi đã trở lại tin nhận Chúa. Praying for 32 years and we saw nothing. Chúng tôi cầu nguyện cho anh đó 30 năm mà không thấy điều gì xảy ra. Then one day I get a phone call, he's had a heart attack in the hospital. Một ngày kia tôi nhận được một cú điện thoại là anh tôi đã bị một cơn đau tim và bây giờ đang nhập viện rồi, vô bệnh viện rồi. And then they put two things in his heart so the blood can flow. Và họ để 2 cái ống ở trong cái tim của anh ấy để cho máu huyết nó có thể di chuyển được. And then not long after that, one collapsed. Và rồi chẳng bao lâu thì một cái tim nó cũng bị cái trụy mạch, trụy tim. So he's back in hospital again, another heart attack. Và rồi bị một cơn đau tim khác nữa, phải đem vào bệnh viện nữa. And I was there again. Và tôi cũng đến đó. He was scared. Anh ấy rất sợ. They took him into ICU, intensive care. Và bây giờ đem vào phòng cấp cứu, chăm sóc đặc biệt. And they were scared he was going to die. Và tôi cũng rất sợ anh sẽ chết. So on his one side of the bed is his wife. Và bên giường là vợ của anh ấy. Not a believer, she's brought up a Muslim. Cũng không phải là một tín đồ, là một người Hồi giáo. And I was sitting on the other side holding his arm Và tôi ngồi phía bên kia và ôm lấy cái tay của anh and praying for him. và cầu nguyện cho anh ấy. Next minute, the machines go, everything goes, the nurses are running. Phút sau đó là cái máy nó bắt đầu thấp xuống, các y tá chạy lăn xăng qua lại. And he said he had a vision. Và anh nói với tôi là anh thấy một hải tượng. He said, I was still there praying, Thế là tôi vẫn còn ở đó đang cầu nguyện. but the nurses were running through me. Thế nhưng mà các y tá như là chạy qua tôi vậy. And he said he saw me with, my hair is white now, but it was more white. Và đấy là thấy tóc của tôi là trắng hơn. My beard was white, but it was more white. Cái râu của tôi cũng trắng mà giờ trắng hơn nữa. And he knew he was going to live, but because I was praying for him. Và anh ấy đã biết là anh sẽ chết, nhưng mà vì có tôi cầu nguyện cho anh. So I went home and left him with the nurses. Nên tôi đi về nhà, tôi để anh lại với các y tá. He lived, I came back into hospital. Cũng còn sống, tôi trở lại bệnh viện nữa. And he told me about the vision that he had. Và anh kể lại cho tôi nghe cái khải tượng anh đã có. And I said to him, Steve, enough. Và tôi nói rằng anh Steve ơi, đủ rồi. 32 years you've been fighting with God. Suốt 32 năm anh đã đánh trận chống lại Chúa rồi. It's time to make your peace with God. Đã đến lúc anh phải phục hòa lại với Chúa đi. And he's a tough man, Anh là một người gan góc lắm. but he started to cry. Nhưng mà anh bắt đầu khóc. I said, would you like me to pray for you? Và tôi nói anh có muốn em cầu nguyện cho anh không? So I did, and I said, you pray and you follow me. Thế bây giờ anh hãy cầu nguyện cho em. And I led him in the sinner's prayer. Và tôi hướng dẫn anh cầu nguyện lời cầu nguyện tiếp nhận Chúa. Next minute he starts saying, what's that, what's that? Phút giây sau đó là nói có cái gì vậy, cái gì vậy? What can I feel, what can I feel? Mình cảm thấy như thế nào đây, cảm thấy thế nào đây? I said, Steve, relax, that's the presence of God. Tôi nói anh Steve ơi, anh cứ giãn xả đi, đó chính là sự hiện diện của Chúa. And he said, I can feel warm inside my heart. Và anh ấy, anh có thể cảm nhận được sự ấm áp từ bên trong trái tim của anh.
And he said it went up to his head and down to his feet. Và thấy sự ấm áp nó lên trên đầu của anh rồi đi trở xuống chân của anh. And the presence of God was really, really strong in the room. Và sự hiện diện của Chúa rất mạnh mẽ trong căn phòng đó. And he was crying and crying and crying. Và anh khóc. And then it just stopped. Và sau đó anh yên tĩnh lại. And he said, I feel just like a little baby being held by my mum. Anh cảm nhận như là anh là một em bé mà được mẹ bầu vậy. And we just sat there for maybe, I don't know, half an hour. Và chúng tôi chỉ ngồi đó như vậy suốt trong cả cái nửa tiếng đồng hồ. And we sat there in the presence of God, and I just let God do what He wanted to in His life. Và tôi chỉ ngồi đó và tôi nói, Chúa ơi, xin Ngài hãy làm tất cả mọi điều gì Ngài muốn trong cuộc đời của anh ấy. Since that time, và từ lúc đó trở đi, they've been to our church once. Anh đến hội thánh chúng tôi một lần. Because his wife still doesn't want to come. Vì vợ của anh vẫn chưa muốn đến. But one day we had a special on in our church. We had about 750 people come. Nhưng mà một ngày kia chúng tôi có chương trình đặc biệt, có khoảng 750 người đến hội thánh chúng tôi. And he came with his wife. Và anh đến với vợ của anh. So I was sitting. Và tôi đang ngồi ở đó. My wife. Vợ tôi. Her sister. Rồi người chị em gái. And my brother-in-law who had the heart attack. Rồi anh rể tôi là người bị cơn đau tim đó. And my wife turned to me with tears in her eyes. Và vợ tôi quay mặt qua tôi với đôi mắt đầy nước mắt. And said, my sister is in church with me. Bây giờ chị của tôi là ngồi trong nhà thờ cùng với em. Chị của em đang ngồi trong nhà thờ cùng với em. Now she hasn't made her peace with God yet. Và bây giờ thì cô ấy chưa có phục hòa lại với Chúa. But we've seen a change in her life. Since last time we see her last September, there's been a change in 6 months. Nhưng mà từ tháng 9 năm ngoái tôi gặp các bạn đến bây giờ là chúng tôi nhìn thấy sự thay đổi trong đời sống của chị đó. She's watching her husband now, reading the Bible. He's made his peace with God. Và thấy chồng của mình bây giờ đã phục hòa lại với Chúa rồi và bắt đầu đọc Kinh Thánh, cầu nguyện. He hears when I go around, we're talking about Jesus from the Gospels. Và anh đi chỗ này chỗ kia, anh nói về Chúa Giêsu, nói về Tin lành. But it's still 34 years and she still hasn't made her peace, but we continue to pray. Và các bạn thấy là bây giờ 30 mấy năm mà cô ấy vẫn chưa phục hòa lại với Chúa, nhưng mà chúng tôi vẫn cứ tiếp tục cầu nguyện. She'll make her peace with God maybe before I come back next time. Và có thể cô ấy sẽ cầu nguyện xin nhận Chúa trước khi tôi quay trở lại đây là lần tới. Never give up. He's loving and faithful for 1,000 generations. Nên chúng ta đừng bao giờ bỏ cuộc. Ơn huệ của Chúa ban ơn cho đến ngàn đời, cho đến ngàn thế hệ. He forgives sin, but he won't excuse it. It cost Jesus' life. Và ở trong này nó là như Ngài không kể kẻ có tội là những tội. Và Ngài không có dùng để cho chúng ta bị ngộ, tại vì tội lỗi chúng ta làm đã cho Chúa Giêsu phải phó mạng sống của Ngài. This is the Father from the Old Testament. Và đây chính là Đức Chúa Cha ở trong Cựu Ước. Have you ever seen that in the Old Testament before? Bạn có từng thấy Ngài như vậy ở trong Cựu Ước trước đây không? We often only see the Father from the New. Chúng ta thường chỉ nhìn thấy Cha ở trong Tân Ước. Yeah, let me encourage you. Go back and read the Old Testament and look for the Father. Và hãy để tôi khích lệ các bạn hãy trở về đọc Cựu Ước và hãy tìm kiếm những gì Kinh Thánh nói về Cha. The Father who is merciful and truthful. Ngài Đức Chúa Cha là đấng đầy lòng thương xót và đầy lòng thành thật. The Father who's compassionate and righteous. Một Đức Chúa Cha đầy lòng thương xót và đầy sự công bình. The Father who is loved and yet still judges. Và một người cha là yêu thương nhưng vẫn là một quan án công bình. Because what it does is puts the Father in the New Testament into context. Vì những gì trong bày tỏ trong Cựu Ước cũng đặt Tân Ước đúng trong cái bối cảnh như vậy. This is your Father, my Father. Và Ngài chính là cha của anh chị em. Ngài chính là cha của tôi. Wow. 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 I just want to see if you can do it 3 times.
You say wow. You told what I said. Dạ, tôi phải để cho các bạn phải nói lại cái điều này 3 lần. Chúng ta ngạc nhiên quá, chúng ta kêu wow. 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 You know the word wow? Biết chữ wow này không? It says wow backwards. Chữ wow nói ngược lại đó. Wow, wow. Đó là hai chữ đọc hai phía đều được hết. Wow, wow. Yeah, you got ice cream for wow. Và có cái loại cà rem mà nó để chữ wow, đó là nó ngon quá trên quảng cáo như vậy đó, nhưng mà chữ wow là nói về chúng ta ngạc nhiên về một điều gì đó, chúng ta ngạc nhiên về tình yêu của cha. Okay, what we're going to do now for the last half an hour, Và bây giờ phần còn lại điều chúng ta sẽ làm. at the top of page 9 there are 2 questions for discussion. Và trong phần đầu của trang 9 chúng ta có 2 câu hỏi để đặt cho phần thảo luận. I want you to break into groups and discuss these questions amongst yourself. Tôi muốn chúng ta hãy chia thành từng nhóm nhỏ. Yeah, remember they're groups from last time. Và chúng ta và chia nhóm thành 5 người thì là chúng ta thảo luận với nhau về 2 câu hỏi này. Unless they want to form new groups, but they've got 2 questions, so that gives roughly around, we'll finish at 5:02, and then we'll stop and pray, a couple of instructions, so about 45 minutes. Chúng ta có 25 phút để chúng ta thảo luận 2 câu hỏi này. Okay, move your chairs, Yeah. groups. Các bạn biết câu hỏi không? 2 câu hỏi đó ghi trong trang 9. 3 phân đoạn trong group nào mà bạn dùng để giải